lông siêu khủng các bạn nhá. Đây là chiếc xe của ông đợi. Hai chiếc xe đang tránh đường nhau. Vừa rồi là pha độ bend vô cùng đẹp mắt của chiếc xe công nông chở cát và gạch để xây mộ các bạn nhé. Mình xin kết thúc video đây nhá. Các bạn hãy đăng ký kênh ủng hộ cho kênh channel của mình nhá. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.